Dù đục dù trong nha, con sông vẫn chảy. Dù cao dù thấp thì cây lá vẫn xanh. Dù người phàm tục hay người tu hành cũng phải bắt đầu từ những điều rất nhỏ. Ta hay chê cuộc đời là méo mó, sao ta không tròn tự nơi tâm? Đất ôm cho muôn hạt nảy mầm, những chồi non tự vươn lên tìm ánh sáng. Nếu tất cả đường đời là